Pas de soleil, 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 pas de soleil. Hello, xin chào tất cả mọi người. Chào mừng mọi người đã đến với kênh của mình Viva Rose. Thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn móc một chiếc áo khoác hình đám mây như thế này. Ok, bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu luôn nha. Thì trước khi mà bắt đầu móc, mình sẽ nói về các bước để móc một chiếc áo khoác hình đám mây như thế này, để các bạn sẽ dễ hình dung hơn trong quá trình móc. Thì đầu tiên đó là phần kích thước của chiếc áo. Thì chiếc áo này có chiều ngang đó là 45 cm và chiều cao đó là 36 cm. Thì bước đầu tiên đó là các bạn sẽ bước vào móc phần thân dưới cho chiếc áo. Tiếp tục đến bước thứ hai đó là các bạn sẽ móc phần thân trên. Sau khi mà các bạn đã móc xong phần thân trên rồi thì các bạn sẽ đến bước thứ ba, đó là các bạn sẽ móc hai phần tay áo. Và tiếp tục đến bước thứ tư là các bạn sẽ móc phần viền chân áo cho mình. Sau đó đến bước thứ năm là các bạn sẽ móc phần viền vạt áo và cổ áo. Và bước thứ sáu đó là các bạn sẽ móc hai phần dây cột. Tiếp tục đến bước thứ bảy đó là các bạn sẽ móc phần đám mây. Và sau đó đến bước thứ 8 đó là các bạn sẽ gắn phần đám mây này vào phần thân áo cho mình. Thì như vậy là các bạn đã hoàn thành xong một chiếc áo khoác hình đám mây như thế này rồi. Và để móc phần họa tiết cho phần viền chân áo không bị dư mũi và thiếu mũi thì mình gọi tổng số mũi mà các bạn gầy là một số A. Thì A cần phải thỏa mãn điều kiện, đó là A sẽ bằng một số B chia hết cho 6 và cộng thêm cho 1. Thì ở đây mình chọn B là 144 là số chia hết cho 6 và cộng thêm cho 1 sẽ ra được là 145. Như vậy A sẽ bằng 145. Và như vậy bước đầu tiên đó là các bạn sẽ gầy lên cho mình tổng cộng là 145 mũi móc xích. Ok, bây giờ mình sẽ bắt đầu hướng dẫn các bạn móc cụ thể nha. Thì chất liệu đây mình sử dụng đó là len miêu cô tông 50g một cuộn. Và để dễ gọi tên hơn trong quá trình móc thì mình sẽ gọi màu bên phải là màu thứ nhất và màu bên trái là màu thứ hai. Thì các bạn cần phải có 6 cuộn màu thứ nhất và một cuộn màu thứ hai. Và kim móc ở đây mình sử dụng có độ dày đó là 4mm. Thì bước đầu tiên đó là các bạn sẽ dùng màu thứ nhất này và các bạn sẽ lấy mũi đầu tiên cho mình. Và cụ thể cách lấy mũi đầu tiên sẽ là như sau. Bước đầu đó là các bạn sẽ căng len ra như thế này. Sau đó thì các bạn sẽ dùng kim móc và quấn qua len một vòng. Sau khi mà các bạn đã tạo được một phần lỗ như thế này rồi thì các bạn sẽ dùng kim móc và kéo len qua phần lỗ như thế này cho mình. Tiếp theo đó là các bạn sẽ gầy lên cho mình tổng cộng là 145 mũi móc xích. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Sau khi mà các bạn đã gầy lên đủ cho mình 145 mũi móc xích rồi thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ bước vào và móc lên cho mình dòng thứ nhất. Và để móc dòng thứ nhất trước hết đó là các bạn sẽ móc lên cho mình 3 mũi móc xích nữa. 1 2 và 3. Sau đó thì các bạn sẽ bỏ qua cho mình 4 chân móc xích đầu tiên 1 2 3 và 4 và các bạn sẽ đâm vào chân móc xích thứ 5 là nằm ở đây, kéo len qua và móc lên cho mình một mũi móc kép. Tiếp tục đó là các bạn sẽ đâm vào chân móc kế tiếp và móc lên cho mình mũi móc kép tiếp theo. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước như nãy giờ mình đã hướng dẫn, đó là các bạn sẽ đâm vào mỗi một chân móc và móc lên cho mình mỗi một mũi móc kép cho đến hết dòng thứ nhất. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ nhất nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ nhất rồi thì tổng số chân mũi giờ các bạn đang có là 145 chân mũi. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ hai. Và để móc dòng thứ hai đầu tiên đó là các bạn sẽ móc lên cho mình 3 mũi móc xích. Sau đó thì xoay ngược phần móc lại, đâm vào chân móc thứ hai này, móc lên cho mình một mũi móc kép. Tiếp tục đó là các bạn sẽ đâm vào chân móc thứ ba và móc lên cho mình mũi móc kép tiếp theo. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước như nãy giờ mình đã hướng dẫn, đó là các bạn sẽ đâm vào mỗi một chân móc và móc lên cho mình mỗi một mũi móc kép cho đến hết dòng thứ hai. Và bắt đầu từ dòng thứ hai này trở đi thì các bạn sẽ lặp lại các bước tương tự giống như là dòng thứ hai mình đã hướng dẫn, đó là các bạn sẽ đâm vào mỗi một chân móc và móc lên cho mình mỗi một mũi móc kép. Và các bạn cứ lặp lại các bước như vậy cho đến hết dòng thứ 16. Và tổng số chân mũi sau khi mà các bạn móc xong cho mỗi dòng sẽ luôn được giữ nguyên là 145 chân mũi. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 16 nha. Thì sau khi mà các bạn đã móc đến hết dòng thứ 16 rồi thì các bạn sẽ chuyển qua móc phần thân trên cũng như là tạo phần cổ chữ V cho chiếc áo. Thì để móc phần thân trên cũng như là tạo phần cổ chữ V thì các bạn cần phải chia phần móc này ra làm 3 phần. Thì tính từ tay trái của mình tính qua là phần thứ nhất, tiếp tục là phần thứ hai và cuối cùng là phần thứ ba. Thì phần thứ nhất và phần thứ ba có tổng số chân mũi là giống nhau, là gồm có 36 chân mũi cho mỗi phần. Và phần thứ hai có tổng số chân mũi là 73 chân mũi. Thì đầu tiên đó là mình sẽ hướng dẫn các bạn móc phần thứ nhất trước nha.
Thì để móc phần thứ nhất, để tạo được phần cổ chữ V, bắt đầu từ dòng thứ 17 của phần thứ nhất này trở đi, các bạn sẽ giảm đi cho mình một chân mũi ở phần rì nằm ở phía bên tay phải cho mình. Và cụ thể cách móc dòng thứ 17 sẽ là như sau. Đầu tiên đó là các bạn sẽ móc lên cho mình 2 mũi móc xích, sau đó thì xoay ngược phần móc lại và đâm vào chân móc thứ hai này, kéo lên qua móc lên cho mình một mũi móc kép. Thì khi mà các bạn đã móc lên cho mình 2 mũi móc xích, tức là các bạn đã giảm đi cho mình một chân móc rồi. Và đến đây thì các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước như nãy giờ mình đã hướng dẫn. Đó là các bạn sẽ đâm vào mỗi một chân móc và móc lên cho mình mỗi một mũi móc kép cho đến hết chân mũi cuối cùng của dòng thứ 17 nằm ở phần thứ nhất. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 17 của phần thứ nhất nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 17 rồi thì tổng số chân mũi giờ các bạn đang có là 35 chân mũi. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ 18 của phần thứ nhất cho mình. Và để móc dòng thứ 18 đầu tiên đó là các bạn sẽ móc lên cho mình 3 mũi móc xích, sau đó thì xoay ngược phần móc lại và đâm vào chân móc thứ hai này, móc lên cho mình một mũi móc kép. Và đến đây thì các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước như nãy giờ mình đã hướng dẫn, đó là các bạn sẽ đâm vào mỗi một chân móc và móc lên cho mình mỗi một mũi móc kép cho đến khi nào mà các bạn móc dòng thứ 18 và còn lại 2 chân móc cuối cùng thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc dòng thứ 18 và còn lại 2 chân móc cuối cùng như thế rồi thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ giảm đi cho mình một chân mũi bằng cách là các bạn sẽ đâm vào chân móc thứ 34 này, kéo lên qua một lần, tiếp tục đến chân móc thứ 35 cũng như vậy. Sau khi đã có 3 đầu len cùng kim như thế này rồi thì các bạn sẽ dùng kim móc và kéo lên qua 3 đầu len này cho mình. Như vậy là ở đây các bạn đã giảm xong cho mình một chân mũi và các bạn đã móc xong dòng thứ 18 rồi. Và tổng số chân mũi giờ các bạn đang có là 34 chân mũi. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ 19. Và bắt đầu từ dòng thứ 19 này trở đi thì các bạn sẽ lặp lại các bước xen kẽ của cách giảm mũi ở dòng thứ 17 và dòng thứ 18. Tức là mỗi một dòng các bạn sẽ giảm đi cho mình một chân mũi ở phần rì nằm ở phía bên tay phải cho mình. Còn đối với phần rì nằm ở phía bên tay trái thì các bạn vẫn giữ nguyên tổng số chân mũi cho mình. Và các bạn sẽ lặp lại các bước như vậy cho đến hết dòng thứ 32. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 32 nha. Thì sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 32 rồi thì các bạn đã móc xong dòng thứ nhất và tổng số chân mũi giờ các bạn đang có là 20 chân mũi. Và bước tiếp theo đó là các bạn sẽ kết lên lại bằng cách là móc lên cho mình một mũi móc xích. Sau đó thì các bạn sẽ kéo lên ra một đoạn và dùng kéo cắt đi phần đoạn len thừa này cho mình. Tiếp theo đó là các bạn sẽ kéo mối nối này lại cho thật chặt. Và bước tiếp theo nữa đó là các bạn sẽ chuyển qua móc phần thứ 3 cho mình. Thì ở phần thứ 3 này các bạn cũng sẽ lặp lại các bước tương tự giống như là phần thứ nhất mình đã hướng dẫn, và nó chỉ khác có một chỗ là bên phía giảm mũi các bạn sẽ giảm mũi bên phía ngược lại so với lại phần thứ nhất cho mình. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong phần thứ 3 nha. Thì sau khi mà các bạn đã móc xong phần thứ 3 rồi thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ chuyển qua móc phần thứ 2 cho mình. Thì để móc được phần thứ 2 trước hết đó là các bạn cần phải lấy mũi đầu tiên cho mình. Sau khi mà các bạn đã lấy xong mũi đầu tiên rồi thì các bạn sẽ lấy kim móc ra khỏi mũi đầu tiên và các bạn sẽ đâm vào chân mũi đầu tiên của phần thứ 2 là nằm ở đây. Sau đó thì các bạn sẽ kéo mũi đầu tiên mà các bạn vừa mới gầy qua chân mũi đầu tiên này cho mình. Và bắt đầu từ đây thì các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ 17 của phần thứ 2 bằng cách là móc lên cho mình 3 mũi móc xích. Sau đó thì các bạn sẽ đâm vào chân móc thứ 2 này và móc lên cho mình một mũi móc kép. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước như nãy giờ mình đã hướng dẫn, đó là các bạn sẽ đâm vào mỗi một chân móc và móc lên cho mình mỗi một mũi móc kép cho đến chân mũi cuối cùng của phần thứ 2. Và bắt đầu từ dòng thứ 17 này trở đi thì các bạn sẽ lặp lại các bước tương tự giống như là dòng thứ 17 mình đã hướng dẫn, đó là các bạn sẽ đâm vào mỗi một chân móc và móc lên cho mình mỗi một mũi móc kép cho đến cuối dòng. Và tổng số chân mũi sau khi mà các bạn móc xong cho mỗi dòng sẽ luôn được giữ nguyên là 73 chân mũi. Và các bạn cứ lặp lại các bước như vậy cho đến hết dòng thứ 31. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 31 của phần thứ 2 nha. Sau khi mà các bạn đã móc đến hết dòng thứ 31 rồi thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ tạo phần cổ áo cho mình. Thì để tạo được phần cổ áo trước hết đó là các bạn cần phải chia phần móc này ra làm 3 phần. Thì tính từ tay trái của mình tính qua là phần A, tiếp tục là phần B và cuối cùng là phần C. Thì phần A và phần C có tổng số chân mũi là giống nhau, là gồm có 22 chân mũi cho mỗi phần, và phần B có tổng số chân mũi là 29 chân mũi. Thì đầu tiên đó là mình sẽ hướng dẫn các bạn móc dòng thứ 32 của phần A trước nha. Thì để móc dòng thứ 32
của phần A. Trước hết đó là các bạn sẽ móc lên cho mình 3 mũi móc xích, 1, 2 và 3. Sau đó thì các bạn sẽ xoay ngược phần móc lại và các bạn sẽ đâm vào chân móc thứ hai này và móc lên cho mình một mũi móc kép. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước như nãy giờ mình đã hướng dẫn, đó là các bạn sẽ đâm vào mỗi một chân móc và móc lên cho mình mỗi một mũi móc kép cho đến khi nào mà các bạn móc phần A này và còn lại 3 chân móc cuối cùng thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Thì sau khi mà các bạn đã móc dòng thứ 32 và còn lại 3 chân móc cuối cùng như thế này rồi thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ giảm đi cho mình 2 chân mũi bằng cách là các bạn sẽ đâm vào chân móc thứ 20 này và kéo lên qua một lần. Tiếp tục đến chân móc thứ 21 cũng như vậy. Và cuối cùng đó là chân móc thứ 22. Sau khi mà các bạn đã có 4 đầu len trên cùng kim như thế này rồi thì các bạn sẽ dùng kim móc và kéo lên qua 4 đầu len này cho mình. Như vậy là các bạn đã giảm xong cho mình 2 chân mũi rồi và các bạn đã móc xong dòng thứ 32 và tổng số chân mũi giờ các bạn đang có cho dòng thứ 32 là 20 chân mũi. Và như vậy là các bạn đã móc xong phần A. Và bước tiếp theo đó là các bạn sẽ nối phần A này với lại phần thứ 3 là nằm ở đây. Và cụ thể cách nối đó là các bạn sẽ úp hai mặt phải vào bên trong, còn hai mặt trái thì sẽ hướng ra bên ngoài như thế này. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ xoay ngược phần móc lại và các bạn sẽ lấy kim ra khỏi chân móc đầu tiên của phần A. Sau đó thì các bạn sẽ đâm vào chân móc đầu tiên của phần thứ 3 và kéo chân móc đầu tiên của phần A qua chân móc đầu tiên của phần thứ 3 này. Tiếp theo đó là các bạn sẽ móc lên cho mình một mũi móc xích. Tiếp tục các bạn sẽ đâm vào chân móc đầu tiên của hai phần này và kéo lên qua móc lên cho mình một mũi móc đơn. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước như nãy giờ mình đã hướng dẫn, đó là các bạn sẽ đâm vào mỗi một chân móc của phần thứ 3 và phần A và móc lên cho mình mỗi một mũi móc đơn cho đến cuối dòng. Sau khi mà các bạn đã nối xong phần A với lại phần thứ 3 với nhau rồi thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ chuyển qua móc phần C cho mình. Và cách móc phần C cũng sẽ tương tự giống như là phần A mình đã hướng dẫn, và nó chỉ khác ở một chỗ là vị trí mà các bạn giảm mũi sẽ ngược lại so với phần A. Và sau khi mà các bạn đã móc xong phần C rồi thì các bạn sẽ nối phần C này với lại phần thứ nhất. Và cách nối thì cũng sẽ tương tự giống như là phần A với lại phần thứ 3 mình đã hướng dẫn. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã nối xong phần C với lại phần thứ nhất nha. Sau khi mà các bạn đã nối xong phần vai còn lại rồi thì các bạn sẽ bước vào bước tiếp theo, đó là các bạn sẽ móc hai phần tay áo cho mình. Thì đầu tiên đó là mình sẽ hướng dẫn các bạn móc phần tay áo nằm ở phía bên tay trái trước nha. Thì để móc phần tay áo nằm ở phía bên tay trái, trước hết đó là các bạn cần phải lấy mũi đầu tiên cho mình. Sau đó thì các bạn sẽ lấy kim móc ra khỏi mũi đầu tiên này và các bạn sẽ đâm kim vào chân mũi đầu tiên của phần thứ hai là nằm ở đây. Tiếp theo đó là các bạn sẽ kéo mũi đầu tiên mà các bạn vừa mới gầy qua chân mũi đầu tiên này cho mình. Và bắt đầu từ đây thì các bạn sẽ móc lên dòng thứ nhất của phần tay áo. Và để móc lên dòng thứ nhất, trước hết đó là các bạn sẽ móc lên cho mình 3 mũi móc xích. Và tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm vào chân móc thứ hai và móc lên cho mình một mũi móc kép. Thì để nhận biết được là các bạn sẽ đâm vào chân mũi nào thì các bạn sẽ dựa vào cấu tạo mũi mà các bạn đã móc lên ở phần thân áo là các mũi móc kép, và một chân mũi thì các bạn sẽ đâm vào phần giữa của mũi móc kép, và chân móc kế tiếp thì các bạn sẽ đâm vào phần đầu của mũi móc kép. Như vậy là chân móc thứ hai là các bạn sẽ đâm vào phần giữa mũi móc kép và móc lên cho mình một mũi móc kép. Tiếp tục đến chân móc thứ ba là nằm ở phần đầu của mũi móc kép và các bạn sẽ móc lên cho mình mũi móc kép tiếp theo. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước như nãy giờ mình đã hướng dẫn, đó là các bạn sẽ đâm vào mỗi một chân móc và móc lên cho mình mỗi một mũi móc kép. Và các bạn cứ móc như vậy cho đến hết một vòng của phần tay áo và quay lại điểm bắt đầu là nằm ở chân mũi
đầu tiên của phần thứ nhất là nằm ở đây. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc đến một vòng và quay lại điểm bắt đầu nha. Sau khi mà các bạn đã móc một vòng và quay lại điểm bắt đầu rồi thì các bạn đã móc xong dòng thứ nhất và tổng số chân mũi giờ các bạn đang có là 65 chân mũi. Và để kết thúc dòng thứ nhất thì các bạn sẽ đâm vào chân mũi đầu tiên của mũi móc xích thứ ba nằm ở đây, sau đó thì kéo lên qua và móc cho mình một mũi dời. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ hai, và để móc dòng thứ hai đầu tiên đó là các bạn sẽ móc lên cho mình 3 mũi móc xích. Sau đó thì các bạn sẽ xoay ngược lại vào mặt trong của phần móc. Tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm vào chân móc thứ hai này và móc lên cho mình một mũi móc kép. Và đến đây thì các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước, đó là các bạn sẽ đâm vào mỗi một chân móc và móc lên cho mình mỗi một mũi móc kép cho đến hết dòng thứ hai. Và bắt đầu từ dòng thứ hai này trở đi thì các bạn sẽ lặp lại các bước xen kẽ của dòng thứ nhất và dòng thứ hai như mình đã hướng dẫn. Thì đối với dòng lẻ thì các bạn sẽ xoay ra mặt ngoài để móc tương tự giống như là dòng thứ nhất. Còn đối với dòng chẵn thì các bạn sẽ xoay vào mặt trong để móc giống như là dòng thứ hai. Và các bạn cứ lặp lại các bước xen kẽ như vậy cho đến hết dòng thứ 8. Và tổng số chân mũi sau khi mà các bạn móc xong cho mỗi dòng sẽ luôn được giữ nguyên là 65 chân mũi. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc đến hết dòng thứ 8 nha. Thì sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 8 rồi thì tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ 9. Thì ở dòng thứ 9 này các bạn sẽ móc phần viền của phần tay áo cho mình. Và cụ thể cách móc dòng thứ 9 sẽ là như sau. Đầu tiên đó là các bạn sẽ móc lên cho mình một mũi móc xích, sau đó thì xoay ra mặt ngoài của phần móc. Tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm vào chân móc đầu tiên này và móc lên cho mình một mũi móc đơn. Tiếp theo đó là các bạn sẽ bỏ qua cho mình hai chân móc, đó là chân móc thứ hai và chân móc thứ ba, và các bạn sẽ đâm vào chân móc thứ tư này và móc liên tục cho mình 6 mũi móc kép cùng một chân. Tiếp theo đó là các bạn sẽ bỏ qua cho mình hai chân móc, đó là chân móc thứ 5 và chân móc thứ 6. Sau đó thì các bạn sẽ đâm vào chân móc thứ 7 này, móc lên cho mình một mũi móc đơn. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước xen kẽ từ chân móc thứ 2 cho đến chân móc thứ 7 với các chân móc còn lại. Và các bạn cứ lặp lại các bước như vậy cho đến khi nào mà các bạn móc còn lại một chân móc cuối cùng thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Thì sau khi mà các bạn đã móc dòng thứ 9 và còn lại một chân móc cuối cùng như thế này rồi thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ bỏ qua cho mình chân móc cuối cùng này. Và như vậy là các bạn đã móc xong dòng thứ 9. Và bước tiếp theo đó là các bạn sẽ kết lên lại bằng cách là đâm vào chân móc đầu tiên này, kéo lên qua và móc cho mình một mũi dời. Tiếp theo đó là các bạn sẽ móc lên cho mình một mũi móc xích và các bạn sẽ kéo lên ra một đoạn và dùng kéo cắt đi phần đoạn len thừa này cho mình. Tiếp theo đó là các bạn sẽ kéo móc nối này lại cho thật chặt. Và như vậy là các bạn đã hoàn thành xong phần tay áo thứ nhất rồi. Bước tiếp theo nữa đó là các bạn sẽ móc phần tay áo thứ hai cho mình. Và cách móc phần tay áo thứ hai cũng sẽ tương tự giống như là phần tay áo thứ nhất mình đã hướng dẫn. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong phần tay áo thứ hai nha. Thì sau khi mà các bạn đã móc xong phần tay áo còn lại rồi thì các bạn sẽ bước vào bước tiếp theo, đó là các bạn sẽ móc phần viền chân áo. Thì để móc được phần viền chân áo, trước hết đó là các bạn sẽ xoay ngược phần móc lại. Sau đó thì các bạn sẽ lấy len và lấy mũi đầu tiên cho mình. Sau đó thì các bạn sẽ lấy kim ra khỏi mũi đầu tiên và các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên của dòng thứ nhất là nằm ở đây. Sau đó thì các bạn sẽ kéo mũi đầu tiên mà các bạn vừa mới gầy qua chân mũi đầu tiên này cho mình. Và bắt đầu từ đây thì các bạn sẽ móc lên cho mình phần viền của chân áo. Thì ở phần viền này các bạn cũng sẽ móc tương tự giống như là phần viền nằm ở phần tay áo của dòng thứ 9. Đó là bước đầu các bạn sẽ móc lên cho mình một mũi móc xích, sau đó thì đâm vào chân mũi đầu tiên này, móc lên cho mình một mũi móc đơn. Sau đó thì các bạn sẽ bỏ qua cho mình hai chân móc, đó là chân móc thứ hai và chân móc thứ ba. Tiếp tục đâm vào chân móc thứ tư là nằm ở đây và móc liên tục cho mình 6 mũi móc kép cùng một chân. Sau đó thì các bạn lại tiếp tục bỏ qua cho mình hai chân móc, đó là chân móc thứ 5 và chân móc thứ 6. Tiếp tục đâm vào chân móc thứ 7 này và móc lên cho mình một mũi móc đơn. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước xen kẽ từ chân mũi thứ 2 cho đến chân mũi thứ 7 với các chân mũi còn lại, và các bạn sẽ lặp lại cho đến hết chân mũi cuối cùng là nằm ở đây.
và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong phần viền chân áo nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong phần viền chân áo rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ chuyển qua móc phần viền vạt áo cũng như là phần viền cho cổ áo. Thì các bạn sẽ dùng sợi đen này để tiếp tục móc phần viền vạt áo cũng như là cổ áo luôn. Và cụ thể cách móc sẽ là như sau. Đầu tiên đó là các bạn sẽ móc lên cho mình một mũi móc xích, sau đó thì các bạn sẽ đâm vào chân móc đầu tiên cũng là chân móc cuối cùng của phần viền chân áo. Sau đó thì kéo lên qua móc lên cho mình một mũi móc đơn. Tiếp tục đó là các bạn sẽ đâm vào chân móc thứ hai và móc lên cho mình một mũi móc đơn kế tiếp. Tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm vào chân móc thứ ba nằm ở phần giữa của mũi móc kép và móc lên cho mình mũi móc đơn tiếp theo. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước như nãy giờ mình đã hướng dẫn, đó là các bạn sẽ đâm vào mỗi một chân móc của phần đầu và phần giữa của mũi móc kép và móc lên cho mình mỗi một mũi móc đơn. Và các bạn cứ móc như vậy cho đến hết một vòng đến phần đầu còn lại, tức là nằm ở chân mũi cuối cùng của phần viền chân áo là nằm ở đây. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc đến hết chân mũi cuối cùng của phần viền chân áo nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong phần viền vạt áo rồi thì tổng số chân mũi giờ các bạn đang có là 165 chân mũi. Và bước tiếp theo đó là các bạn sẽ kết len lại cho mình bằng cách là móc lên cho mình một mũi móc xích, sau đó thì các bạn sẽ kéo len ra một đoạn và dùng kéo cắt đi phần đoạn len thừa này cho mình. Tiếp theo đó là các bạn sẽ kéo mối nối này lại cho thật chặt. Và bước tiếp theo nữa đó là các bạn sẽ chuyển qua móc hai phần dây cột cho mình. Và vị trí để móc hai phần dây cột này cụ thể là nằm ở chân mũi thứ 34 và chân mũi thứ 132 của phần viền vạt áo. Ở đây là mình đã dùng len khác màu mình đánh dấu rồi. Thì đầu tiên đó là mình sẽ hướng dẫn các bạn móc phần dây cột thứ nhất nằm ở phía bên tay trái trước nha. Thì để móc phần dây cột này trước hết đó là các bạn cần phải lấy mũi đầu tiên cho mình. Sau đó thì các bạn sẽ lấy kim móc ra khỏi mũi đầu tiên và các bạn sẽ đâm vào chân mũi thứ 32 là nằm ở đây. Tiếp theo đó là các bạn sẽ kéo mũi đầu tiên mà các bạn vừa mới gầy qua chân mũi thứ 32 này cho mình. Tiếp theo đó là các bạn sẽ móc lên cho mình tổng cộng là 90 mũi móc xích. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Sau khi mà các bạn đã móc lên đủ cho mình 90 mũi móc xích rồi thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ móc lên cho mình một mũi móc xích nữa và các bạn sẽ kéo lên ra một đoạn và dùng kéo cắt đi phần đoạn len thừa này cho mình. Tiếp theo đó là các bạn sẽ kéo mối nối này lại cho thật chặt. Và như vậy là các bạn đã móc xong phần dây cột thứ nhất rồi. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc phần dây cột thứ hai nằm ở chân mũi thứ 132 này cho mình. Và cách móc phần dây cột thứ hai cũng sẽ tương tự giống như là phần dây cột thứ nhất mình đã hướng dẫn. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong phần dây cột thứ hai. Sau khi mà các bạn đã móc xong phần dây cột còn lại rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ dùng kim khâu và khâu lại những đoạn len bị thừa vào bên trong của chiếc áo. Sau đó thì các bạn sẽ bước vào bước tiếp theo nữa, đó là các bạn sẽ móc phần đám mây. Thì để móc phần đám mây đầu tiên đó là các bạn sẽ dùng len màu thứ hai này và các bạn sẽ lấy mũi đầu tiên cho mình. Sau khi mà các bạn đã lấy mũi đầu tiên rồi thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ gầy lên cho mình tổng cộng là 9 mũi móc xích. 1 2 3 4 5 6 7 8 và 9. Tiếp theo đó là các bạn sẽ bước vào móc lên cho mình dòng thứ nhất. Và để móc dòng thứ nhất, trước hết đó là các bạn sẽ móc lên cho mình một mũi móc xích nữa. Sau đó thì bỏ qua cho mình một chân móc, đâm vào chân móc thứ hai này, móc lên cho mình một mũi móc đơn. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước. Đó là các bạn sẽ đâm vào mỗi một chân móc và móc lên cho mình mỗi một mũi móc đơn cho đến cuối dòng. Sau khi mà các bạn đã móc đến cuối dòng rồi thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ tăng mũi ở chân mũi cuối cùng này cho mình bằng cách là các bạn sẽ đâm vào chân mũi cuối cùng này, móc liên tục cho mình 3 mũi móc đơn cùng một chân. Sau đó thì các bạn lại tiếp tục xoay qua và đâm vào các chân mũi nằm ở phía bên tay trái và móc lên cho mình các mũi móc đơn. Thì đầu tiên đó là các bạn sẽ đâm vào chân mũi đầu tiên nằm ở phía bên tay trái, cũng chính là chân mũi cuối cùng nằm ở phía bên tay phải, và các bạn sẽ móc lên cho mình một mũi móc đơn. Như vậy ở chân mũi cuối cùng nằm ở phía bên tay phải này, tổng cộng các bạn đã móc lên cho mình là 5 mũi móc đơn. Tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm vào chân mũi thứ hai nằm ở phía bên tay trái và móc lên cho mình một mũi móc đơn kế tiếp. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước như nãy giờ mình đã hướng dẫn. Đó là các bạn sẽ đâm vào mỗi một chân móc và móc lên cho mình mỗi một mũi móc đơn cho đến cuối dòng.
Sau khi mà các bạn đã móc đến hết chân mũi cuối cùng nằm ở phía bên tay trái rồi, thì ở chân mũi cuối cùng nằm ở phía bên tay trái này các bạn cũng sẽ tăng mũi tương tự giống như là chân mũi cuối cùng nằm ở phía bên tay phải mình đã hướng dẫn. Đó là các bạn sẽ đâm vào và móc liên tục cho mình 3 mũi móc đơn cùng một chân. Như vậy tổng cộng ở chân mũi cuối cùng nằm ở phía bên tay trái này các bạn đã móc lên cho mình là 4 mũi móc đơn cùng một chân. Và như vậy là các bạn đã móc xong dòng thứ nhất rồi. Và tổng số chân mũi giờ các bạn đang có cho dòng thứ nhất là 24 chân mũi. Và để kết thúc dòng thứ nhất thì các bạn sẽ đâm vào chân mũi đầu tiên là nằm ở đây, sau đó thì kéo lên qua và móc cho mình một mũi dời. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ hai. Và để móc dòng thứ hai đầu tiên đó là các bạn sẽ móc lên cho mình một mũi móc xích, sau đó thì đâm vào chân móc đầu tiên này, móc lên cho mình một mũi móc đơn. Tiếp theo đó là các bạn sẽ bỏ qua cho mình một chân móc, đó là chân móc thứ hai và đâm vào chân móc thứ ba này, móc liên tục cho mình 5 mũi móc kép cùng một chân. Tiếp theo đó là các bạn sẽ bỏ qua cho mình một chân móc, đó là chân móc thứ tư và các bạn sẽ đâm vào chân móc thứ năm này, móc lên cho mình một mũi móc đơn. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước xen kẽ từ chân móc thứ hai cho đến chân móc thứ năm với các chân móc còn lại. Sau khi mà các bạn đã móc đến cuối dòng rồi thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ kết này lại cho mình. Và như vậy là các bạn đã móc xong một đám mây như thế này rồi. Và bước tiếp theo nữa đó là các bạn sẽ dùng kim khâu và khâu lại những đoạn len bị thừa vào bên trong của đám mây. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã khâu xong những đoạn len bị thừa nha. Sau khi mà các bạn đã hoàn thành xong đám mây thứ nhất rồi thì với 9 đám mây còn lại các bạn cũng sẽ lặp lại các bước tương tự giống như là nãy giờ mình đã hướng dẫn. Thì sau khi mà các bạn đã có 10 đám mây rồi thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ gắn 10 đám mây này lên phần thân áo cho mình. Và các bạn sẽ dùng súng bắn keo để gắn 10 đám mây này cho mình. Và cụ thể cách gắn sẽ là như sau. Sau khi mà các bạn đã gắn xong đám mây thứ nhất rồi thì với 9 đám mây còn lại cách gắn cũng sẽ tương tự giống như là nãy giờ mình đã hướng dẫn. Và các bạn sẽ gắn ở phần thứ nhất, phần thứ hai và phần thứ ba của chiếc áo. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã gắn xong 9 đám mây còn lại nha. Sau khi mà các bạn đã gắn xong những đám mây còn lại rồi thì các bạn đã hoàn thành xong một chiếc áo khoác có hình đám mây như thế này rồi. Mình chúc các bạn sẽ thành công với lại sản phẩm của các bạn làm ra nha. Và nếu các bạn có thắc mắc gì thì hãy để lại comment ở phía bên dưới, mình sẽ cố gắng trả lời các bạn trong thời gian sớm nhất. Và nếu thấy video của mình hữu ích thì các bạn hãy nhấn like. Và nếu đây là đầu tiên các bạn ghé đến kênh của mình thì đừng quên hãy nhấn nút subscribe hoặc là nút đăng ký để đón xem được những video về hướng dẫn móc len mới nhất từ kênh của mình nha. Ok, chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video sau. Bye bye, see you.